Thưa các bạn, Trần Tế Xương, thường được gọi Tú Xương, là một nhà thơ tiêu biểu cuối thế kỷ 19. Thơ ông phản ánh sự chuyển biến của xã hội vào giai đoạn phong kiến thực dân. Với giọng thơ châm biếm, chua xót, Tú Xương điển hình cho tình trạng nhà nho thất thế trong lúc giao thời. Thơ Tú Xương chữ nghĩa giản dị nhưng điêu luyện, thần tình đôi khi tục nhưng không thô, phá cách nhưng đầy dụng ý. Vịnh Khoa Thi Hương. Nhà nước 3 năm mở một khoa, Trường Nam thi lẫn với Trường Hà. Lôi thôi sĩ tử vai đeo lọ, ầm ọe quan trường miệng thét loa. Lọng cắm dợp trời quan sứ đến, váy lê quét đất mù đầm ra. Nhân tài đất Bắc nào ai đó, ngoảnh cổ mà trông cảnh nước nhà. Ông cò. Hà Nam danh giá nhất ông cò, trông thấy ai ai chẳng dám ho. Hai mái trống toang đành chịu dột, 8 giờ chuông đánh phải nằm co. Người quên mất thẻ âu trời cãi, cho chạy ra đường có chủ lo. Ngớ ngẩn đi xia may vớ được, chuyện này ắt hẳn kiếm ăn to. Thương vợ. Quanh năm buôn bán ở mom sông, nuôi đủ 5 con với 1 chồng. Lặn lội thân cò khi quãng vắng, eo xèo mặt nước buổi đò đông. Một duyên hai nợ âu đành phận, 5 nắng 10 mưa dám quản công. Cha mẹ thói đời ăn ở bạc, có chồng hờ hững cũng như không. Buồn thi hỏng. Bụng buồn còn muốn nói năng chi, đệ nhất buồn là cái hỏng thi. Một việc văn chương thôi cũng nhảm, 100 năm thân thế có ra gì. Được gần trường ốc vùng Nam Định, thua mãi anh em cánh Bắc Kỳ. Rõ thực nôm hay mà chữ dốt, 8 khoa chưa khỏi phạm trường quy. Đại hạn. Dạo này đá chảy với vàng trôi, thiên hạ mong mưa đứng lại ngồi. Ngày trước biết gì ăn với ngủ, bây giờ lo cả nước cùng nôi. Trâu mừng ruồng lẻ cày không được, cá sợ ao khô vượt cả rồi. Tình cảnh nhà ai nông nỗi ấy, quạt mo phe phẩy một mình tôi. Đi thi. Tấp tỉnh người đi, tớ cũng đi, cũng lều cũng trống cũng đi thi. Tiện chân cô mất 2 đồng chẵn, sờ bụng thầy không một chữ gì. Lộc nước còn mong thêm giải ngạch, phúc nhà may được sạch trường quy. 3 kỳ trọn vẹn thêm kỳ nữa,
u ơ ngọn bút kỳ. Năm mới chúc nhau. Lặng lặng mà nghe nó chúc nhau, chúc nhau trăm tuổi bạc đầu râu. Phen này ông quyết đi buôn cối, thiên hạ bao nhiêu đứa dã trầu. Lặng lặng mà nghe nó chúc giàu, trăm nghìn vạn mớ để vào đâu. Phen này ắt hẳn gà ăn bạc, đồng rụng đồng rơi lọ phải cầu. Lặng lặng mà nghe nó chúc sang, đứa thì mua tước đứa mua quan. Phen này ông quyết đi buôn lòng, vừa bán vừa la cũng đắt hàng. Lặng lặng mà nghe nó chúc con, sinh năm đẻ bảy được vuông tròn. Phố phường chật hẹp người đông đúc, bồng bế nhau lên ở núi non. Bắt chước ai, ta chúc mấy lời, chúc cho khắp hết ở trong đời. Vua quan sĩ thứ, người muôn nước, sao được cho ra cái giống người.